Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh gạo cây Hàn Quốc với phần bánh gạo mình tự làm tại nhà bằng những loại bột rất là dễ tìm. Thành phẩm thì dai mềm, kết hợp phần nước sốt rất là đặc biệt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp cùng làm với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị để làm bánh gạo. Hana sử dụng 150g bột gạo, 100g bột nếp, 50g bột năng và 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ rây phần bột này cho thật là mịn. Nước, Hana sử dụng khoảng 270ml nước sôi. Phần nước này cô bác, anh chị và các bạn nấu cho thật là sôi và cho từ từ vào bột. Mình cho từng chút một vào trộn đều. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có cho một lần, bột bị nhão. Cô bác, anh chị và các bạn mình sử dụng một cái phới dẹp hoặc một cái giá. Mình vừa trộn vừa ấn bột. Để cho bột bớt nóng thì bắt đầu mình dùng tay mình nhồi cho tới khi hỗn hợp thành một khối dẻo mịn, không dính tay là đạt. Nếu khô thì cô bác, anh chị và các bạn có thể cho thêm một chút nước nữa. Lượng nước có thể dao động từ 270 tới 275ml, tùy theo độ hút nước của bột. Sau khi nhồi thành một khối dẻo mịn và không dính tay thì mình sẽ lấy màng bọc thực phẩm bọc lại. Trước khi cho bột vào màng bọc thực phẩm bọc lại, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ thoa thêm một lớp dầu bên ngoài để phần bột này không bị khô và để khoảng 30 phút cho bột nở. Sau 30 phút thì mình sẽ cho khối bột ra bàn nhồi sơ lại. Trước khi nhồi, cô bác, anh chị và các bạn nhớ thoa một lớp dầu ăn phía dưới và lòng bàn tay của mình. Việc làm này giúp các viên bánh sau khi làm xong được bóng đẹp và khi xếp chồng lại không bị dính với nhau. Vừa nhồi, cô bác, anh chị và các bạn vừa lăn dài khối bột. Sau đó mình sẽ gấp lại. Mình làm 3-4 lần như vậy thì bột rất là mịn và dẻo. Bột bây giờ trông rất là mịn và rất là dẻo. Mình sẽ chia bột ra thành 12 phần. Lăn từng khối bột thành hình trụ dài, có đường kính khoảng 1,5cm. Phần bánh gạo này Hana cắt có chiều dài là 7cm. Cô bác, anh chị và các bạn có thể cắt bằng
hoặc nhỏ hơn, lớn hơn, tùy ý mình nha. Với các khối bột còn lại, mình cũng sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Phần bột sau khi làm xong thì mình cho vào hộp kín đậy lại để tránh bột bị khô. Trong khi tạo hình bánh thì mình sẽ chuẩn bị sẵn một nồi nước sôi khoảng 2 lít. Khi nước thật sôi thì cho vào 2 muỗng canh dầu ăn khuấy đều. Cho từ từ phần bột bánh vào. Sau khi cho hết phần bánh gạo vào, mình nấu khoảng 1 phút cho bột định hình lại. Dùng đũa đảo 2-3 vòng để bánh gạo không bị dính ở dưới đáy nồi. Tiếp tục nấu ở lửa vừa cho tới khi phần nước sôi trở lại và bánh gạo nổi lên hết thì tắt bếp. Vớt bánh ra cho vào tô nước lạnh để khoảng 5 phút cho bánh nguội. Sau đó vớt bánh ra rổ và để cho thật là ráo nước. Và đây là phần bánh gạo của Hana vừa làm xong. Bánh có độ dai mềm vừa phải. Cô bác, anh chị và các bạn có thể làm nhiều. Mình luộc xong, mình để trong tủ đông. Khi nào ăn mình chỉ cần lấy ra, thả vào nước sôi một vài phút, cho bánh mềm trở lại. Thì mình sẽ chế biến món ăn theo ý thích. Tiếp theo, mình sẽ đi nấu phần nước sốt ăn kèm. Hana sử dụng chả cá Hàn Quốc. Mình sẽ dùng khoảng 110g. Chả cá này Hana mua trong shop Việt. Cô bác, anh chị và các bạn có thể cắt hình tam giác giống như của Hana, hoặc là cắt theo miếng dài nhỏ tùy ý. Và thêm một phần nguyên liệu không thể thiếu là bắp cải. Hana sử dụng 150g bắp cải, sau khi rửa thật sạch mình cũng cắt nhỏ. Một củ hành tây mình sẽ thái lát. Và 30g hành lá cắt khúc. Bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào son 1,5 muỗng canh dầu ăn đun nóng lên. Sau khi dầu nóng thì mình cho 1/2 số hành tây, hành lá vào. Mình sẽ phi cho hành thơm. Thêm vào 1,2 lít nước, 30g khô cá cơm, 30g rong biển khô. Trộn đều và đậy nắp lại nấu sôi. Sau khi nước sôi thì mình sẽ hạ lửa nhỏ và nấu thêm khoảng 10 phút nữa. Sau 10 phút thì mình sẽ lọc lấy nước dung, cho vào một cái chảo lớn. Phần tương ớt Hàn Quốc, Hana sử dụng 120g. Một phẩy 5 muỗng canh ớt bột Hàn Quốc.
Phần gia vị nêm gồm có 1 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1/4 muỗng cà phê muối, 30 g đường cát, 3 muỗng canh mật ong. Khuấy đều hỗn hợp, cho hết phần bánh gạo, hành lá, hành tây, chả cá, đảo đều thêm một lần nữa và đậy nắp lại nấu sôi. Khi hỗn hợp sôi trở lại, lúc này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ nêm nước dùng lại. Mình đừng nêm mặn quá, một chút mình nấu sệt lại thì vị sẽ mặn hơn. Sau đó cho phần bắp cải, thêm vào 2 quả trứng luộc nếu có. Mình sẽ khuấy đều. Tiếp tục nấu ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi nước sốt sánh lại. Sau khi nước sốt sạch lại thì mình thêm vào 1 muỗng canh dầu me, 1 muỗng cà phê me rang vang, trộn đều lên là tắt bếp. Phần bánh gạo mình làm từ 3 loại bột pha lại với nhau, rất là mềm dẻo. Phần nước sốt thì sánh kẹo, hương vị thì thật là đậm đà thơm ngon. Vậy là Hana vừa chia sẻ thêm với cô bác, anh chị và các bạn một món ăn mới cho dịp cuối tuần. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn trên kênh Cooking with Hana Phùng vào thứ 6 và kênh Món Ngon cùng Hana Phùng vào thứ 3. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau.